lấy khoảng vài cục than, sau đó nghiền nhỏ. Sau đó là các bạn bỏ vào trong một cái chén riêng. Các bạn lấy khoảng 3 thìa carbon. Sau đó chúng ta bỏ dưới ngọn lửa đầy cồn để bay hết nước trong carbon này. Trong lúc chờ carbon bay hết nước thì là chúng ta tiếp tục làm tương tự như vậy với KMnO4. Là các bạn lấy khoảng 1,5 thìa mỗi KMnO4 để một chén riêng. Này carbon đã bay hết nước, ta lấy ra. Tiếp tục cho KMnO4 lên và đun cho bay hết nước. Sau khi KMnO4 đã bay hết nước, chúng ta lấy carbon mà chúng ta đã đun, đổ trộn vào trong cái chén đựng KMnO4. Trộn đều hỗn hợp. Sau đó lại tiếp tục